về UK thời tiết như Hey, xin chào, vậy đã kết thúc một tháng đi du lịch của mình. Nhớ cái ngày đầu mà còn chuẩn bị và pack đồ và các kiểu. Giờ đã về rồi. Nhanh thật, thực sự ấy là cả cái chuyến đi này rất là thú vị. Ví dụ nhá, đây là lần đầu tiên mà mình quay vlog bằng cái máy quay khổng lồ này. Cái mà các bạn đang xem đây. Từ trước đến nay toàn dùng điện thoại kiểu như này thôi. Nhưng mà lần này thì dùng cái máy quay khổng lồ này. Nhưng nhiều lúc mà đi ra ngoài đường ấy, rồi lúc mà cần phải nói chuyện với máy quay ấy, thì mình sẽ kiểu cầm... Đây, để cho xem. Đấy thì bình thường mình cứ cầm cái con đại bác này là mình đi ngoài đường mình quay cảnh, quay bản thân nói ấy, thì cứ cầm này thôi. Ai đi ngang qua cũng kiểu là cũng nhìn rồi cũng soi mói, nhưng mà làm nhiều thì quen, chai mặt đi một chút. Yeah. Lần này mình đi tổng cộng là 6 nước, cụ thể là 8 thành phố. Một số bạn thắc mắc là đi du lịch kiểu này có đắt đỏ không, thì mình nghĩ là đắt đỏ hay không thì cũng tùy vào khả năng sắp xếp lịch trình của mình, cũng như là khả năng thích nghi của mình ấy. Nếu đi trong một nhóm rồi sắp xếp được kế hoạch sớm, chốt vé sớm, mua được vé sớm, rồi đi lại bằng những cái phương tiện bình dân ấy, thì tổng thể chuyến đi cũng không đắt đỏ là mấy. Điều mà mình thích nhất ở chuyến đi này ấy là hầu hết tất cả chi phí là do mình lo hết. Tại vì mình có một công việc làm thêm ở bên Anh, và vì thế đi thì cũng cảm thấy là đỡ áy náy hơn ấy, với cả cũng cảm thấy sướng hơn nữa. Nếu như mà hỏi mình ở trong cả cái series này thì mình thích đi đâu nhất ấy thì công nhận là cũng khó. Tại vì mình đi kiểu đi nhiều. Cả cái chuyến đi này mình đi rất nhiều nơi, kiểu chèo thuyền vượt thác có, lên núi có, ngắm cảnh, ngắm hồ, ngắm thành phố có, bị móc túi, bị lừa tiền, bị lỡ chuyến có. Để trao giải nhá, để trao giải xem nào, để xem nào. Trải nghiệm thú vị nhất phần 4, chắc phần 4. Cái phần mà đi chèo thuyền ở Chesky Krumlov ấy, cái lúc mà bị kẹt ở sông, tưởng lúc ấy xong rồi cơ. Lúc ấy tưởng là xong chết toi rồi này. Thế mà thoát được. Chắc chắn là thú vị nhất, trải nghiệm thú vị nhất. Bọn mình đâm vào đá như tàu Titanic, chuẩn bị chìm, chuẩn bị chết. Không có một ai đi ngang qua chịu giúp, tại vì họ đều sợ là sẽ bị mắc kẹt vào đá. Cho đến khi Okay. Thank you. Thank you. Trải nghiệm đáng ghét nhất. Cái xui xẻo nhỉ, cái xui xẻo là phần mấy? Phần 8, Brussels. Không liên quan đến Brussels, nhưng mà hôm đấy đi Brussels công nhận là một trong những ngày xui xẻo nhất cuộc đời. Một trong những ngày xui xẻo nhất cuộc đời, kiểu một chuỗi kiểu số nhỏ. Địa điểm thích nhất Monaco, 100% Monaco, phần 11. Địa điểm cuối cùng luôn, phần 11 Monaco, chắc chắn. Monaco là cái kiểu mà đi về rồi kiểu là trong đầu chỉ có nghĩ là phấn đấu rồi về sau đầu tư mấy cái công biệt thự ở đấy luôn đấy. Thấy kiểu là cuộc sống kiểu quá sung sướng ở đấy luôn, thời tiết đẹp, cảnh đẹp, nói chung là địa điểm ghét nhất. Ghét thì thật ra chả ghét chỗ nào cả, chỉ là địa điểm kiểu là ít thích nhất thôi. Chứ sao mà ghét được, đi bao nhiêu chỗ đẹp này, vui này, không có địa điểm nào ghét nhất cả. Chắc là phần 9, Paris. Trước khi mọi người kiểu oh my god, rồi kiểu là cái gì cơ, thì để tôi giải thích cho. Thứ nhất ấy là Paris hơi giống London, đặc biệt là khoản kiến trúc. Nghĩa là khi bạn đi ra phố ở Paris ấy, thì bạn thấy là cái dãy nhà này hay là cái đường này nó thấy hơi giống London như nào ấy, tại vì hai nơi cũng gần nhau mà, nên mình cảm thấy cũng không được ấn tượng như những nơi khác. Ví dụ nhá, ở Prague ấy, cái ngói nhà màu đỏ ấy, cả cái thành phố ấy, mình cảm thấy nó rất là ấn tượng, nó rất là Prague. Còn Paris mình thấy chắc là tại vì mình đến từ Anh, cho nên mình cũng không ấn tượng như kiểu là các địa điểm khác. Thứ hai thì Paris hơi bẩn. Thì một số người cũng nói với mình rồi là Paris thế này thế nọ, thì thực sự là lần này đi ấy, thì mới trải nghiệm được, mới thấy là công nhận là Paris hơi bẩn. Một lần nữa thì lại so với Anh, mình ở Anh mà, thì có thể là Paris sạch so với các nơi khác trên thế giới, nhưng mà so với Anh thì mình thấy là hơi bẩn thật. Thứ ba là vì mình mất tiền ở Paris. Cái lý do này công nhận là hơi bất công một chút, nhưng mà nói chung là qua cái trải nghiệm đấy thì mình cảm thấy là
sau đấy cái trải nghiệm mình ở Paris nó không được thoải mái và nó không được. Nói chung là sau đấy mình cảm thấy mình không cảm nhận được hết về cái thành phố đấy. Thì yeah, nói vậy thôi nhá, không phải là ghét nhưng mà là không thích bằng những cái chỗ kia thôi. Nhưng mà tổng thể thì tất nhiên là vẫn thích Paris rồi. Và cuối cùng là địa điểm gây nhiều bất ngờ nhất. Ljubljana, bây giờ vẫn không phát âm được. Ljubljana. Ljubljana. Nói chung là mình không ngờ Slovenia đẹp đến thế, kiểu cảnh quan thanh bình, không khí thoáng mát, rồi không chật chội đông đúc, nhiều khách du lịch như kiểu ở Plitvice phần 7 ấy. Mà tổng thể ấy, lại còn rẻ nữa ấy. Cho nên mình khuyên là những ai mà có kế hoạch đi du lịch ở châu Âu ấy cái thứ thì nên đi đến Slovenia, thực sự ấy, nên đi đến Slovenia. Còn gì nữa không nhỉ? Nếu như mà hỏi mình ấy là trong cả cái chuyến đi này thì muốn thay đổi một cái gì thì cá nhân mình ấy sẽ muốn kéo dài chuyến đi hơn một chút, hoặc là quay vlog ít đi. Ý mình ở đây ấy là thực sự ấy là khi mà mình đi du lịch mà mình mải quay cảnh rồi kiểu quay cái trải nghiệm của mình nhiều quá ấy, thì mình quên đi là mình đang đi du lịch. Mọi người hiểu không? Đôi lúc thì chỉ cần đặt cái máy quay xuống đất và không đặt xuống đất thì mình nói đất, đặt kiểu bên cạnh thôi và ngồi xuống nhắm mắt và hít thở và cảm nhận cuộc sống xung quanh. Mình đã không nói là cả cái chuyến đi này thì mình không tận hưởng nhá, nhưng mà chỉ là đôi lúc thì mình có thể tận hưởng một cách trọn vẹn hơn. Và vì thế thì nếu như mà mình có nhiều thời gian hơn ấy, bằng cách kéo dài chuyến đi hoặc là quay ít vlog hơn ấy, thì nó sẽ đỡ mệt hơn, sẽ cảm thấy thoải mái hơn kiểu đấy. Nhưng mà nếu như mình không làm cái vlogging series này ấy, thì cái chuyến đi này chắc chắn là sẽ không ấn tượng và không thú vị bằng những gì mà mình cảm nhận bây giờ. Nên chắc chắn là không tiếc nuối khi bắt đầu cả cái series này. Cảm ơn tất cả những ai mà đã theo dõi các phần trong Eurotrip 2016 trong thời gian vừa qua. Có rất nhiều bạn comment ở inbox hỏi là quay bằng máy gì, làm như thế nào, thì để bao giờ mình làm một cái vlog riêng giải thích cho mọi người biết về cái công nghệ rồi những cái phần mềm mà mình dùng để làm vlog nhé. Nếu bạn lỡ chưa xem một phần nào của vlogging series này thì nhớ vào kênh của mình để cập nhật nhé. Còn những ai mà chưa xem phần nào ấy thì đi xong nghe một tức. Vậy rồi, bây giờ chuẩn bị nói cái câu đấy đây. Haters gonna hate, likers gonna like, share, unsubscribe. Cứ bao giờ mà nói unsubscribe ấy thì lúc nào cũng kiểu là ngừng rất là lâu, xong rồi kiểu như giận nhị kiểu haters gonna hate, likers gonna like, share, unsubscribe. Còn bây giờ thì bye bye. Nhắm mắt ở thà anh không muốn lạc vào trong nỗi đau này, phía trước bây giờ